Chỗ này là đánh diễn trời nhau, là hồi xưa. Mà chắc đây là vị trí bảy anh em phải không? Chưa đâu. Chưa nữa hả? Bên cầu Cải Thản. Cầu này xong rồi sông Cải Thản vậy phải không? Hôm nào đánh lâu, dớt đánh quá trời luôn. Đúng quá trời luôn. Có được dính trên bộ, rác ra đây rất là nhiều. Lính Mỹ ở đây nhiều nước lắm. Anh đưa này. Nó nhỏ. Diễn trên quá, còn lại. Những gì còn lại? Cầu bên kia đang cắt.